Xin mến chào quý khán thính giả đã đến với kênh Lúa Vàng. Trong chuyên mục đọc truyện đêm khuya đêm nay, chúng tôi xin gửi đến quý vị phần cuối cùng của bộ truyện Trở về từ lầm lỗi của tác giả Đức Bình. Xin chúc quý vị có thời gian nghe truyện vui vẻ. Đừng quên bình luận và ấn đăng ký để ủng hộ kênh, chia sẻ để nhiều người cùng được thưởng thức những câu chuyện hay quý vị nhé. Còn bây giờ qua diễn đọc của Thu Hà, xin mời quý vị chúng ta cùng thưởng thức. Thấy tôi có vẻ bực dọc khi nhắc đến cái tên Mạnh Hói, Sơn Chập vội vàng thanh minh. Ôi giời ơi, đại ca hiểu sai ý câu hỏi của em rồi. Em chỉ hỏi là anh có còn nhớ nó không thôi, chứ em với cả Mạnh Hói thân nhau như mứt với đít. Như thế thì làm gì có chuyện nó dám léng pháng với vợ con của em. Mà vụ em với vợ em quay lại với nhau, vợ chồng em còn phải mang ơn Mạnh Hói suốt đời. Muốn lấy thân mình ra để đền đáp cho thằng Hói mà còn trả được ấy chứ. Nghe ông em phân trần, tôi liền dịu giọng trả lời. Nếu như thế thì anh còn nghe được, chứ anh lạ gì Mạnh Hói. Ngày ấy nó còn lên trại trước cả mấy năm cơ mà. Anh quên làm sao được nó. Nó còn theo anh trước khi mày biết anh rất lâu. Ngày anh và nó còn cùng ở ngoài xã hội, cùng nhau lăn lộn trên Lục Yên nữa cơ. Cho nên đến khi vào tù lại gặp lại nó, thì anh mới lôi nó về ở cùng đấy. Đợt đấy cô cậu này lớ ngớ dính ngay vào một vụ cướp hàng của bọn buôn đồ cổ mãi trên tận Hòa Bình, nên đợt đấy nó mới bị lĩnh án 7 năm đấy. Mà nói thật chính xác là vụ án này thì tôi quá biết và nắm rõ như trong lòng bàn tay. Vì trong số đồng phạm của Mạnh Hói có một đứa tên là Minh Sệ, em con chú ruột của tôi. Bây giờ nghĩ lại chuyện của hai đứa chúng nó, tôi vẫn còn không khỏi cảm thấy rùng mình lạnh gáy nữa cơ. Chả là đợt ấy trong vụ Hòa Bình, do gặp phải đối thủ cứng cựa, thằng Minh Sệ đã không may bỏ mạng do ăn phải một viên kẹo đồng của đối thủ. Không hiểu sao lại lạc vào ngay giữa trán. Còn Mạnh Hói thì may mắn chỉ bị thương nặng, phải mổ để gắp đạn ra, nằm viện mất mấy tháng trời mới bình phục. Đầu đuôi là vụ ấy, Mạnh Hói và Minh Sệ nhận lời Tiến Sồm, một tay buôn đồ cổ rất có tiếng tăm ở trên Hà Nội. Hai đứa này đồng ý thay mặt Tiến Sồm đi giao tiền để nhận hàng đem về. Nghe đầu hàng hóa dùng để giao dịch trong vụ này là một cái ấn ngọc có từ thời Lý thì phải. Mà những thứ đồ như thế thì rất có giá trị, nên rất nhiều người thèm khát tìm mọi cách để có được những món đồ ấy. Lần ấy khi bọn Mạnh Hói đến chỗ hẹn để giao dịch thì bất ngờ bị bọn bên kia, do thấy bên này có ít người, chỉ có Minh Sệ, Mạnh Hói và một thằng đàn em lái xe đi cùng, nên bọn này đã đột ngột trở mặt, không giao hàng mà lại quay ra cướp tiền. Lần đó vì bọn kia người đông thế mạnh, lại được trang bị mấy khẩu báng gập rất khủng, nên Minh Sệ và Mạnh Hói đành chịu thúc thủ, bị bọn kia cướp trắng mất cả cái xe và toàn bộ số tiền mang theo. Sau đó về tới nhà nghĩ lại, Minh Sệ và Mạnh Hói cảm thấy cay quá, mới kéo theo một đám đàn em tìm lên tận Kim Bôi, lần mò vào tận hang ổ của thằng cầm đầu bên kia để định cướp lại trả thù. Lúc cả bọn Minh Sệ mới đột nhập được vào trong thì đầu tiên cũng cứ tưởng là rất ngon ăn, nhưng không ngờ bên kia cũng đã có chuẩn bị sẵn từ trước. Vì thế do không quen thông thổ, lại vấp phải hỏa lực quá mạnh của bọn bên kia, nên rốt cuộc Minh Sệ và Mạnh Hói phải một thằng nằm lại tại chỗ với một cái lỗ thủng sâu hoắm ở trên trán. Còn lại một thằng thì bị nát bấy cả người ra, phải đi nằm viện để phẫu thuật như thế. Vì trong vụ này, ngoài việc có yếu tố sử dụng hàng nóng, lại thêm nữa là đã xảy ra án mạng không tài nào ỉm đi được, nên sau khi phía công an vào cuộc điều tra mới lòi ra tội cướp của Mạnh Hói. Kết cục là sau này ra tòa, Mạnh Hói và đám đàn em chỉ bị truy tố tội cướp đoạt tài sản, còn bọn bên kia bị truy tố về tội cướp giết. Ngày đầu có một hai đứa bị án dựa cột thì phải. Thế nên sau khi thành án, vì Mạnh Hói mới bị đưa đến núi Dầu trả án, nên mới gặp lại tôi và Sơn Chập ở đó. Lần đầu gặp lại nhau ở trong buồng giam, khi kể lại vụ này cho tôi nghe, kể xong Mạnh Hói cứ ôm chặt lấy tôi mà khóc mếu, nói thương Minh Sệ và ân hận lắm, vì chính nó là đứa đã đầu têu dụ dỗ và lôi kéo Minh Sệ vào vụ này. Lại hứa là sau này ra tù sẽ chăm lo cho vợ con Minh Sệ
để bù đắp những mất mát của họ. Ngày Sơn Chập về ở với tôi và nó thì Mạnh Hói cũng đã trả án được đâu đó gần 4 năm rồi còn gì. Sơn Chập được giảm án về nhà rồi, tôi và Mạnh vẫn tiếp tục ở với nhau một thời gian ngắn nữa. Tôi vẫn nhớ là nó chỉ về sau Sơn Chập có gần 1 năm thôi thì phải. Nhanh thật, chỉ mới vèo một cái mà đã bao năm trôi qua. Mà lâu rồi tôi cũng không gặp nó, nên cũng không biết bây giờ nó ở đâu, không biết làm ăn có khá không nữa. Trong lúc nghe tôi nhắc lại đoạn đời tang thương trước đây của Mạnh Hói, Sơn Chập chỉ biết tặc lưỡi, chép miệng và thở dài, tỏ vẻ tiếc nuối cho thời thanh xuân đầy bão tố của đứa bạn thân từ thuở cùng ăn cơm cân, mặc áo số khi xưa. Thấy tôi hỏi về cuộc sống của Mạnh Hói, Sơn khoe Mạnh Hói giờ ổn lắm và hiện tại thì rất giàu. Gì thì gì, nhà Mạnh cũng đã vốn giàu sẵn từ thời còn bao cấp cơ mà. Nên sau khi tù về, Mạnh cứ dựa vào cái nền tảng đấy mà đi lên thôi. Chỉ có cái là bây giờ thì ngoài Sơn Chập ra thì Mạnh Hói dứt khoát không còn dính dáng gì đến tới giới giang hồ nữa. Còn mấy cái nhà hàng to đùng của cậu ta ở dưới Quất Lâm thì Mạnh đã giao hẳn cho vợ con nó quản lý, chứ cũng chẳng quan tâm gì đến kinh doanh nữa. Giờ này Mạnh chỉ chuyên tâm vào việc giao lưu và đi câu cá thư giãn thôi. Nghe Sơn Chập nhắc đến chuyện vợ của Mạnh Hói khiến tôi không khỏi thắc mắc. Vì tôi nhớ trước đây, chỉ vì chuyện con vợ này dám bồ bịch lăng nhăng ngay từ khi Mạnh Hói vẫn ở trong tù với tôi. Đã thế, vợ nó lại bậy cả gia đình nhà chồng rình bắt được nó và thằng bồ tải trận trong khách sạn. Cứ tưởng đợt đấy sau khi về nhà, tôi vẫn cho là Mạnh Hói đã bỏ vợ rồi. Vậy mà bây giờ tại sao Sơn Chập lại bảo hai đứa này vẫn còn ở với nhau? Nghĩ vậy tôi bèn thắc mắc hỏi thăm Sơn Chập xem có phải là Mạnh Hói bỏ vợ rồi lấy vợ mới rồi có phải không? Chứ không lẽ nó lại quay lại với con vợ cũ? Vì nghe nói con đấy lăng nhăng lắm. Đợt Mạnh Hói còn ở với anh em tụi tôi, thằng này chả bị con vợ nó cắm cho một cái sừng to tướng ở trên đầu rồi còn gì. Nhớ lại lúc mẹ Mạnh Hói lên thăm và báo lại là vợ cậu ta ở nhà bỏ theo trai, thấy bảo bỏ đi theo một thằng rất giàu, có cả hiệu cầm đồ và cửa hàng mua bán xe máy to uịch ở gần sân Thiên Trường. Tôi còn nhớ như in tối hôm đó, sau khi vào buồng cả đêm hôm đó Mạnh Hói không chịu ngủ, mà cứ khóc tu tu và đập đầu bôm bốp vào tường nhà vệ sinh, làm cho cả tôi và Sơn Chập đều lo sợ, phải thay nhau thức để canh vì sợ nó tự tử. Sau hôm đấy, Mạnh lại quay ra cồn quẫy, tỏ thái độ chống đối và không chịu lao động. Suốt ngày chỉ thấy nó rì rầm đòi trốn trại để về xử lý thằng bồ và con vợ phản trắc ở nhà. Tôi và Sơn phải thay nhau khuyên bảo mãi, mất bao nhiêu công sức mới khuyên giải được nó. May mà đợt đấy tôi và Sơn nói Mạnh Hói lại nghe, chứ nếu không hai anh em tôi cũng đến chết mệt với thằng này chứ chẳng đùa. Đến nỗi đến tận bây giờ, mỗi khi nhớ lại chuyện đó, nhiều lúc tôi vẫn còn sằng sặc cười một mình như một thằng điên. Đúng là nghĩ về Mạnh Hói nhiều chuyện buồn cười chết đi được. Sơn Chập cũng gật gù tiếp lời. Quả thật là trí nhớ của đại ca tốt thật đấy. Nhưng như thế, anh chưa biết là vợ chồng Mạnh Hói đã quay lại với nhau rồi. Em thì em cũng không để ý đến chuyện này, nên cũng không kể cho anh nghe, vì vẫn cứ tưởng là anh đã biết rồi. Sau đợt đấy Mạnh Hói đã quay lại với vợ cũ. Giờ hai vợ chồng nó vẫn ở với nhau. Sơn kể đợt hè năm 2010, lúc Mạnh Hói mới ra trại đã lên thăm tôi. Đợt đó thằng này vẫn còn cay cú và hận con vợ của mình lắm. Đợt đấy Mạnh Hói muốn lên trại để gặp và nhờ tôi bày mưu để xử đẹp vợ nó và thằng bồ. Trước khi đi, Mạnh Hói có lần đến tận chỗ trọ để rủ Sơn Chập đi cùng. Nhưng tại hôm đó Sơn bận một tí việc riêng không dứt ra được, nên lần ấy Mạnh Hói mới phải đi một mình. Sau khi vào thăm tôi bị tẩy não cho một trận, nên sau đó vừa về đến nhà, Mạnh Hói không những chỉ tha thứ cho cái tội ngoại tình của con kia, mà lại còn rước luôn vợ và hai đứa con gái của nó về nhà. Rồi hai đứa này còn tổ chức đám cưới lại to lắm. Đợt đấy Sơn cũng được mời, nên cũng tới tham dự cơ mà. Hôm đó lúc xuống đến nhà Mạnh Hói, Sơn đã bị một phen ngỡ ngàng suýt ngất vì thấy vợ Mạnh Hói trang điểm diêm dúa, cũng váy áo lả lướt, tóc xanh mướt bồng bềnh
và cải hoa trắng như ai. Còn thằng Mạnh hói thì com lê cà vạt rất lịch sự, ôm eo cùng với vợ tay trong tay cười nói vui vẻ. Sánh đôi cùng nhau ra tiếp đón đi mời rượu, chúc tụng từng bàn khách hứa. Nhìn hai đứa nó díu dít bên nhau, cứ như một đôi chim uyên ương đang cực kỳ hạnh phúc. Cứ như kiểu bọn này chưa bao giờ có cuộc chia ly nào cả. Nhìn cảnh đấy khiến cho ông em Sơn của tôi còn cứ tưởng là mình đang nằm mơ giữa ban ngày ấy chứ. Tối hôm đó sau khi tan cuộc nhậu, khi chỉ còn lại hai thằng, Sơn Chập cứ thắc mắc hỏi Mạnh hói. Thế ra hai vợ chồng mày lại về ở với nhau rồi à? Sao tao thấy mày đã thề là giết nó và thằng bồ nó rồi cơ mà? Sao lại tự dưng mày lại đột nhiên quay ngoắt 180 độ như thế? Thì chẳng cần suy nghĩ, Mạnh hói đã nói ngay. Thì tại anh Tài mù đấy. Nhờ anh ấy mà vợ chồng tao đoàn tụ. Có lẽ suốt đời này vợ chồng tao sẽ phải mang ơn đại ca Tài mù mày à? Nghe Mạnh trả lời như thế, Sơn vô cùng ngạc nhiên, bèn ngắc ngứ hỏi lại. Sao lại thế nhỉ? Anh Tài mù thì dính gì đến chuyện này? Mà anh ấy đã về đâu cơ chứ? Thấy thế Mạnh hói bèn cười hô hố, rồi lại bô bô kể luôn toàn bộ sự việc lên thăm và chuyện bị tôi dạy bảo lúc gặp mặt. Rồi lại kể hết chuyện đã xảy ra giữa tôi và nó sau đó cho Sơn nghe. Mạnh hói kể, gặp tôi xong, nó về nhà nằm bẹp mấy hôm liền. Xong suy đi tính lại thì Mạnh hói thấy đại ca của mình nói không sai tí nào. Và lại nó và con vợ nó vẫn còn yêu nhau lắm. Thế là Mạnh hói bèn đến nhà ngoại xin phép đón vợ con nó về. Vợ Mạnh hói cũng đã xin lỗi nó và cả ông bà già nó nữa. Vợ nó cũng hứa là sẽ chấm dứt quan hệ bồ bịch với thằng kia. May mà ông bà già Mạnh hói cũng thoáng nên cũng bỏ qua cho. Vậy là từ đấy cả nhà Mạnh hói lại đoàn tụ với nhau. Giờ thì hai đứa này sống với nhau rất hạnh phúc, lại còn tòi ra thêm 3 con vịn vịt nữa chứ. Cộng với hai đứa con gái đã có trước lúc đi tù, thì giờ nhà Mạnh hói đã chơi đủ một cái máy khâu 5 con bươm bướm rồi. Nghe Sơn nhắc chuyện Mạnh hói lên thăm, tôi mới lại chợt nhớ ra chuyện thằng hói này lên thăm tôi. Còn nhớ hôm đó, lúc vào thăm gặp, đúng là Mạnh hói có nói với tôi về chuyện nó có ý định muốn nhờ tôi bày kế giúp nó xử con vợ và thằng bồ của nó. Vừa nghe ông tướng này nói xong, tôi đã phải giãy giời lên và mắng luôn. Mạnh hói, đúng quả thật, mày là loại đầu to mà óc bằng quả nho, nên mới toàn suy nghĩ vớ vẩn. Anh thấy trong việc này, tuy đúng là con vợ mày sai thật, mà nếu xét kỹ ra thì tội trai gái của nó. Nếu để mày trực tiếp bắt được tại trận, thì con vợ mày cũng đáng cho ăn chuối cả nải với gà cả con rồi. Nhưng suy nghĩ cho thật thấu đáo, thì chính mày mới lại là đứa sai trước. Vì mày phạm tội nên mới phải trả giá, bị bỏ tù tội là lẽ đương nhiên. Chứ vợ mày có xui mày phạm tội đâu. Cho nên vì thời gian xa cách quá lâu, do mày đi tù quá dài, mà vợ mày thì thân gái một mình, lại nuôi hai đứa con nhỏ dại. Vốn dĩ đã khó khăn khổ sở, lại còn không có chồng ở bên cạnh để nhờ cậy. Đã vậy vợ mày lại còn xinh như minh tinh, nên bị bọn đàn ông thừa tiền rừng mỡ thèm lòng, thi nhau nhòm ngó là đúng rồi. Mà đàn bà tránh sao được có những lúc yếu lòng cơ chứ. Còn nói về đòi hỏi sinh lý thì đàn ông đàn bà đều như nhau hết. Đã là con người, ai mà chẳng khát khao thèm muốn chuyện ái ân. Đang lúc vắng chồng mà gặp phải thằng biết khéo léo chiều chuộng và biết đánh vào chỗ yếu đuối, vì thiếu thốn tình cảm của đàn bà là sẽ sinh chuyện ngay. Nếu có trách thì chỉ trách vợ mày đã không đủ bản lĩnh để chống lại cám dỗ của cuộc đời này thôi. Mà mày đã không cần vợ mày thì cũng xác định là vợ mày cũng không cần mày đâu. Giờ là giờ nào rồi? Nam nữ bình đẳng mà. Nhưng cái quan trọng nhất là cái mà con cái mình cần nhất là một mái ấm gia đình có đủ cả bố và mẹ, mày hiểu không? Cho nên hãy mở lòng đi em. Tha thứ cho vợ vì con cái mình đi. Phải tha thứ vì tương lai của con cái và của chính mình đi em. Hãy để bọn trẻ được lớn lên trong sự yêu thương của cả cha lẫn mẹ. Nên chuyện vợ mày có bổ bịch trước đây thì cũng bỏ qua. Thôi, nghe anh, về đón vợ con về đi em. Bị tôi làm cho một thôi một hồi như thế, Mạnh hói chỉ biết cúi đầu nghe và lên mồm vâng dạ. Đăm chiêu gật gù nghe tôi nói không sót một câu nào, rồi lý nhí hứa là sẽ về làm theo ý của tôi.
Nhìn thái độ của Mạnh Hói lúc đó tôi biết chắc chắn là nó đã chịu nghe theo mình để tha thứ cho vợ nó rồi. Nhưng lúc hết giờ thăm gặp, trước lúc chia tay, để chắc ăn tôi lại cố bồi thêm. Tôi thổ thỉ với nó: nhớ là về phải quay lại với vợ đấy. Vì bạn bè dù có tốt đến đâu cũng không bao giờ bằng cả gia đình và vợ con của mình đâu em ạ. Em phải xem lại đi. Cũng đã bao nhiêu năm ngồi sau song sắt của cánh cửa nhà tù rồi mà vẫn chưa tỉnh ra hay sao? Mày ngẫm lại đi, lúc mày tù tội chủ yếu cũng chỉ toàn là bố mẹ và vợ con đến thăm nuôi. Thử hỏi anh em thân thiết đến thăm nuôi mày được như vậy mấy lần? Chưa nói đến sau này, những lúc ốm đau bệnh tật thì cũng chỉ có họ ở bên cạnh để lo lắng và chăm sóc cho mày thôi. Chứ bạn bè dù có tốt đến đâu thì cũng chỉ có thể giúp đỡ chăm sóc mày một chốc một lát, chứ không bao giờ có thể thay thế được gia đình. Về cùng vợ làm lại từ đầu đi, anh xin mày đấy. Nghĩ kỹ rồi làm đi em nhé. Lần ấy Mạnh Hói cũng đã hứa là khi về sẽ suy nghĩ lại. Nếu như cảm thấy còn tha thứ được thì sẽ đón vợ con về đoàn tụ. Nhưng cũng sau lần gặp ấy, tôi chưa bao giờ gặp lại nó nữa. Vì ngay sau đó tôi bị dính kỷ luật do đánh một phạm nhân quê ở Hải Phòng. Sau đó tôi phải chuyển vào Thanh Hóa để trả nốt án, nên cũng không gặp lại Mạnh Hói. Không biết sau đó chuyện của Mạnh Hói và vợ nó xảy ra như thế nào. Giờ nghe Sơn Chập nhắc đến nó, tôi mới lại bất chợt nhớ ra mà thôi. Biết việc hai vợ chồng Mạnh Hói đã quay lại với nhau, tôi cũng rất mừng cho hai đứa chúng nó. Thế là tôi quay sang bảo Sơn: vậy là kết cục cuối cùng Mạnh Hói cũng nghe lời anh, quay về với vợ cũ của nó rồi nhỉ? Thế là cũng đúng em ạ. Anh em mình cũng lên ủng hộ và mừng cho hai đứa nó. Nhưng đấy là việc của Mạnh Hói. Còn sau đó chuyện của hai vợ chồng mày như thế nào nhỉ? Nghe tôi hỏi, Sơn tóp má, làm một hơi thuốc thật dài và nhả khói mù mịt, rồi cười hề hề vừa kể tiếp. Đợt vợ Sơn sắp sinh cháu Quyền thì sau khi vừa ra trại về, Mạnh Hói đã lần mò tìm đến chỗ nhà trọ của vợ chồng Sơn chơi. Đợt ấy lúc hai đứa này gặp lại nhau, Mạnh Hói cứ tức tối tỏ ra rất ghen tị với Sơn Chập mãi. Mạnh trêu không ngờ là một thằng vừa lười láo lại vừa xấu trai như Sơn Chập mà tự dưng lại vớ ngay được một con vợ vừa xinh và ngoan như cái Ngân. Mạnh Hói còn bảo vợ Sơn còn hơn con vợ lăng loàn của nó đến gấp cả 100 lần ấy chứ. Làm Sơn Chập và vợ cậu ta cảm thấy xấu hổ, đến nỗi cứ đỏ văng cả mặt. Hôm đó thấy vợ chồng Sơn đói khổ, Mạnh Hói còn dúi cho cả cái Ngân 1 triệu bạc, bảo là tiền cho để phòng thân khi đẻ đái, rồi mới đi về. Mà đợt tiếp sau, khi Sơn Chập mò sang ăn cưới, Mạnh Hói cũng giấu vợ dúi cho Sơn Chập một ít tiền để thêm thắt cho vợ. Sau đợt đấy thi thoảng khi rảnh rỗi, Sơn Chập nhà ta cũng chịu khó sang chơi với Mạnh Hói lắm. Nhưng sau đó bẵng đi một thời gian khá dài, vì chuyện vợ con trục trặc nên Sơn Chập và Mạnh Hói không gặp nhau nữa. Nhưng đợt vợ chồng Sơn Chập vừa bỏ nhau thì Mạnh Hói có bỏ sang chơi. Nghe Sơn Chập kể lại chuyện nó và cái Ngân chia tay nhau chỉ vì cậu ta ghen tuông với thằng người yêu cũ của cô ấy, Mạnh Hói tỏ ra rất bức xúc và thương mẹ con cái Ngân lắm. Lần đó nó còn nhảy bổ lên như con loi choi và xỉa sói, chửi Sơn Chập như là kẻ thù. Bảo Sơn Chập là một đứa quá ngu dốt nên mới vì cái lý do lãng nhách kia mà bỏ vợ bỏ con. Rồi thì cay nghiệt dằn vặt Sơn Chập là bây giờ đố thằng này tìm ra đâu được một người tử tế như vợ nó nữa. Chửi xong, Mạnh Hói hầm hầm bỏ sang nhà vợ Sơn để thăm Ngân và cháu Quyền. Nghe cái Ngân kể lại, đợt đấy nó cũng dúi cho cô này khá nhiều tiền, bảo để mua sữa cho con. Sau lần đó cứ thấy mặt Mạnh Hói là Sơn Chập lại xấu hổ, nên nhiều lần nó sang nhà trọ để tìm thì Sơn Chập toàn tìm cớ để tránh mặt. Xong cũng có một lần, ngày Nam Bụi vẫn ở với Sơn Chập thì Sơn bị thằng Mạnh Hói kia túm được. Thấy Sơn và bọn đàn em bệ rạc như thế, Mạnh Hói không kiêng dè gì mà làm ầm lên, sa sả chửi mắng Sơn Chập là ngu mới quay lại con đường phạm pháp. Do bị Mạnh Hói lên lớp chửi mắng ngay trước mặt bọn đàn em, nên hôm đó vì Sơn Chập cảm thấy bị mất mặt nên cũng đã nổi khùng lên, chửi lại và đuổi Mạnh Hói ra khỏi nhà trọ. Thế là vì thế
Đợt đó hai đứa nó giận nhau đến nỗi suýt từ mặt nhau. Mãi sau này phải đến đợt Sơn Chập đã dạt sang Nam Định, về ở với vợ chồng Hoan Cần, thì Sơn Chập với Mạnh Hói mới quay trở lại chơi bời và qua lại với nhau. Dạo đó thấy Sơn Chập tỏ ra quá gần gũi với vợ chồng Hoan Cần, thì lần nào hai đứa này gặp nhau, Mạnh Hói cũng xui Sơn Chập bỏ vợ chồng nhà kia đi, về ở hẳn với nó sẽ lo làm việc tử tế cho. Thế nhưng Sơn Chập lại không chịu nghe, thành ra Mạnh Hói có vẻ cũng ghét, nói từ mặt Sơn. Nhưng lần nào Sơn đi làm, xảy ra va chạm và bị thương đi viện, nó vẫn vào thăm và cho tiền, nhưng không hề ỏ ê qua lại chơi bời gì với cậu ta nữa. Đến sau này, sau khi xảy ra sự việc Sơn Chập và Hoàn Cần trở mặt với nhau, rồi vụ Hoàn Cần ép Sơn phải trả vợ chồng nó 2 cây vàng, thì Sơn Chập cũng có gọi điện thuật lại cho Mạnh Hói nghe và hỏi vay tiền của nó. Nhưng bị Mạnh Hói thẳng thừng từ chối, còn bảo tại Sơn Chập ngu nên mới tự mình đâm đầu vào chỗ chết, nên giờ phải tự làm tự chịu, còn nó không giúp đỡ gì hết. Vì vụ này nên Sơn cay Mạnh Hói lắm, đã thề là sẽ không bạn bè gì với nó nữa. Nhưng mãi đến sau này, khi về sống với Ngân rồi, qua lời kể của Ngân và bố mẹ đẻ của mình, Sơn mới biết. Thì ra sau đó không lâu, Mạnh Hói đã bí mật tìm đến nhà, tìm gặp bố mẹ của Sơn để hỏi han về chuyện nợ nần của thằng này. Sau khi đã hiểu rõ ràng nguồn cơn, Mạnh ta bèn âm thầm vác đến 2 cây vàng đưa cho bố mẹ Sơn Chập để ông bà đem đi trả nợ và chuộc đồ đạc về. Tiền sử bố nghe Sơn kể mà tôi cũng phải công nhận là cái thằng Mạnh Hói này thích chơi ác với ông em Sơn Chập thế chứ. Còn việc mẹ con Ngân tha thứ và quay về với Sơn cũng do một tay Mạnh Hói đạo diễn hết, thế mới phục nó chứ. Chuyện là rất bất ngờ, sau khi Sơn Chập rút bỏ khỏi ổ quỷ của Hoàn Cần chưa lâu, một ngày đầu hè năm 2013, bỗng dưng một hôm, Mạnh Hói lại phi ô tô đến tận nhà trọ để tìm Sơn, để đón và mời Sơn cùng với thằng cháu Quyền sang Quất Lâm dự liên hoan ăn mừng sinh nhật, ăn mừng khai trương cửa hàng ăn uống của vợ chồng nó. Tối muộn hôm ấy, sau một chầu ăn nhậu tóe loe và chơi bời ca hát cực đã đời, đã đến lúc Mạnh Hói lại đích thân lái xe chở hai bố con Sơn về chỗ nhà trọ của cậu ta. Trên đường đi, sau khi đã đem chuyện trên trời dưới bể ra nói chán chê, chợt Mạnh Hói lên giọng kè cả nói với Sơn Chập: "Này, Sơn này, tao nói cho cái mặt thằng Sơn Chập mày nghe. Mày thấy bây giờ vợ chồng tao đoàn tụ và sống hạnh phúc như thế này, ngoài việc phải mừng cho bọn tao ra, mày cũng phải nghĩ đến cái chuyện của mày và vợ con mày chứ. Thế còn cái chuyện của mày với cái Ngân nữa, mày phải lựa xem giải quyết như thế nào cho nó ổn chứ. Nói thật là thấy mày và vợ mày cứ như thế này thì chỉ làm khổ thằng Quyền con mày thôi. Tao đã trải qua trước rồi nên tao hiểu mà. Không lẽ mày lại định sống như thế này suốt đời à?" Bị Mạnh Hói lên lớp trong một bài dài dằng dặc đến cả vạn chữ như thế, song Sơn Chập cũng chỉ biết lặng im ngồi nghe mà không nói lại được câu nào. Thấy nói nặng mãi mà vẫn không có hiệu quả gì, Mạnh Hói háng giọng rồi đổi giọng nhẹ nhàng bảo với Sơn Chập: "Nếu như mày vẫn muốn quay lại với vợ mày thì cứ mạnh dạn nói với tao một câu, tao sẽ đứng ra nói chuyện với cái Ngân cho. Kiểu gì mà nó chẳng nghe tao, tha thứ rồi về ở với mày. Mày tin thằng Mạnh Hói này đi, việc này tao làm được mà." Thật ra những lời chia sẻ vừa rồi của Mạnh Hói giống như một nhát búa tạ giáng mạnh xuống đầu, đã khiến Sơn Chập như vừa bừng tỉnh, thoát khỏi cơn mê dài tăm tối. Nhưng vì vốn rất sĩ diện và tự cao nên cậu này vẫn ngại nhờ vả và làm phiền nó. Thành ra khi Mạnh Hói nói như thế, Sơn vẫn cứ làm bộ ậm để át Mạnh Hói đi cho nó qua chuyện. Thấy vậy Mạnh Hói có vẻ buồn, chỉ lặng im lái xe không nói gì nữa. Về đến chỗ đầu thị trấn thì cũng đã hơn 10 giờ đêm rồi. Vì sợ muộn quá nên Sơn không đem trả cu Quyền về với cho mẹ nó nữa, mà bảo Mạnh Hói đưa hai bố con về luôn chỗ trọ. Về tới nơi sợ đường xá xa xôi, vừa mới xuống xe, Sơn Chập đã vội giục giã bắt Mạnh Hói quay về ngay. Vì sợ con vợ mà thấy thằng này đi lâu về thì con sư tử ấy lại nghi ngờ.
lại sợ ông chồng đã tiện đà đi trốn léng phéng với gái ở bên ngoài. Thấy thế Mạnh Hói cũng vội cất lời chào, quay đầu xe và đi về luôn. Chắc vì hôm đó phải 2 lượt đi về vì đường xá xa xôi, nên cu Quyền nhà Sơn có vẻ đã rất mệt mỏi và buồn ngủ. Thấy thế Sơn bèn lôi con ra lau rửa qua loa, thay quần áo rồi bắt đi ngủ sớm. Không lại sợ hôm sau cô cậu đi trẻ lại ngủ ga ngủ gật ở trong lớp rồi bị cô giáo mắng. Vậy là cô con lập tức lăn ra giường và ngáy pho pho. Đợi con ngủ, Sơn cũng thay quần áo rồi lên giường ôm con đi ngủ. Nào ngờ vừa mới tắt điện chưa được lâu, đã thấy tiếng ô tô đỗ xịch lại trước cổng, lại có tiếng người mở cửa xe mở cổng đi vào. Trong khi Sơn còn chưa kịp định thần lại, đã thấy có người đi tới trước cửa, dùng tay đập cửa ầm ầm. Sơn còn chưa kịp đi ra mở cửa, đã nghe thấy Mạnh Hói chua chéo, gọi gấp gáp và ầm ĩ cả lên. Nhận ra tiếng thằng bạn thân, Sơn liền suy đoán. Chắc có lẽ là trên đường từ nhà trọ của cậu ta về, Mạnh Hói đã không may gặp phải bất trắc. Mà khéo khi đi qua đoạn đầu thị trấn, chỗ gần công ty may mà Ngân đang làm, chỉ lo là Mạnh Hói đã vô tình không để ý, xảy ra va chạm với đám thanh niên mới lớn hay tụ tập càn quấy ở đó. Thành ra mới phải vội vàng quay lại để tìm Sơn ra giúp nó như thế. Thế là Sơn vội vàng bật dậy và nhanh tay bật điện, rồi tiện tay rút luôn con đồ vẫn để ở dưới đầu giường để phòng thân, hớt hải phi vội ra mở cửa để xem Mạnh Hói bị làm sao. Vừa mở cửa, Sơn vừa lầu bầu nói vọng ra. Sao thế Mạnh Hói? Có phải mày va với tụi nào hay là bị bọn nó kiếm cớ gây chuyện không? Mày có bị làm sao không? Mẹ nó chứ, hôm nay bất kể là chúng nó là ai, là đứa nào, tao với mày cũng sẽ cân hết. Đợi tao khóa cửa rồi đi. Thích thì tao với mày ra đây phang chết mẹ chúng nó đi. Nhưng cửa vừa mở ra, hai bên còn chưa kịp nhìn rõ mặt nhau thì đã thấy Mạnh Hói ngậm tăm không nói năng gì, nhảy bổ vào bịt mồm và ôm giữ Sơn chặt lại, rồi bẻ tay cậu ta, giằng lấy con dao đem giấu luôn ở phía sau cửa. Thấy lạ, Sơn vừa định hỏi thì đã bị Mạnh vội vàng túm lấy tay lôi ngược ra ngoài cửa. Đang định giãy giụa để thoát ra thì bị nó gắt lên. Mẹ kiếp, đúng là thằng Sơn Chập. Sao lúc nào mày cũng chỉ thích va chạm với đánh đấm thế nhỉ? Được, mày thích va chứ gì. Ra đây, cho mày va luôn. Chỉ sợ tí nữa lại vãi đái ra mà bỏ chạy thì nhục lắm Sơn ạ. Quả này tao thách mày đấy. Mày mà không dám va thì đừng có làm bạn tao nữa. Nói rồi Mạnh Hói hùng hục kéo luôn Sơn Chập ra chỗ bờ hè, chỉ luôn vào một người đang đứng ở đó và bảo. Đấy, va đi. Mày thích va thì va hộ tao cái xem nào. Thấy vậy Sơn cũng tuột khỏi tay Mạnh Hói, xông đến xem người kia là ai. Thì ối giời ơi, hóa ra Sơn bị thằng Mạnh Hói nó lừa. Thì ra người đó lại chính là Ngân, vợ cũ của Sơn. Bất ngờ nhận ra sự có mặt đột ngột của Ngân, Sơn Chập đứng chết chân tại chỗ, sững sờ gắt lên hỏi Mạnh Hói. Ô kìa, cái thằng chết bẩm này, mày trêu tao à? Mày có điên không đấy? Tại sao giữa đêm hôm khuya khoắt như thế này mà mày lại đường đột đưa Ngân về đây làm gì? Nhưng Mạnh Hói lại không trả lời, mà chỉ hô hố cười, ôm vai đẩy cả Sơn và Ngân đi vào nhà. Mạnh Hói vừa đi vừa nói. Từ từ đã, có chuyện gì để sau hãng nói. Hai đứa chúng mày vào nhà nhanh còn kịp. Chứ không lẽ bọn mày đứng ở ngoài này mà nói chuyện với nhau à? Hay là tụi mày lại muốn gây sự chú ý của hàng xóm? Thế là Sơn đành buông lỏng người cùng với Ngân theo Mạnh Hói đi vào. Vừa vào đến trong nhà, Ngân đã vội vã chạy luôn đến chỗ giường ngủ ôm chặt lấy thằng Quyền. Ông con kia đang ngủ, thấy có người ôm bế, bèn mở bừng mắt ra. Thấy được ẵm mẹ, cô cậu nhà ta sướng quá, cứ liên mồm thỏ thẻ, gọi mẹ mẹ đến váng cả nhà. Còn bên này chưa hiểu việc này đầu đuôi như thế nào, nên Sơn túm tay Mạnh Hói lôi lại, định bụng phải hỏi cho ra lẽ. Nhưng còn chưa kịp hỏi han gì, Mạnh Hói đã nhanh nhảu kể luôn. Hóa ra lúc Mạnh Hói lái xe đến chỗ trước cửa công ty may của Ngân, bất ngờ nhìn thấy Ngân đang đứng thơ thẩn một mình ở đấy. Thấy thế thằng này liền đỗ xe lại và xuống hỏi lý do. Thì Ngân bảo là đang làm đêm, thì xưởng may của cô ấy bị sự cố mất điện, nên công ty cho tất cả công nhân ở đó nghỉ đột xuất. Nhưng đến khi ra lấy xe để đi về, thì xe lại bất ngờ bị hỏng lốp không đi được, cũng không thể sửa ngay được. Nên lúc ấy
Ngân đang đợi một con bé bạn ở cùng làng ra sau để đi nhờ xe đứa này về nhà. Thế là chẳng nói chẳng rằng, Mạnh Hói nắm tay lôi phát lên xe, rồi chở thẳng Ngân chạy về đây. Kể đến đây Mạnh cười hì hì, vỗ vỗ vào vai và nháy mắt làm bộ ra hiệu cho Sơn Chập bảo: Đấy, mày xem vừa rồi tao đã nhanh trí xử lý như thế có giỏi không? Có đúng ý mày hay không hả Sơn Chập? Thấy thế Sơn bèn quay ra nhìn Ngân để thăm dò ý tứ, nhưng lại thấy cô này lại chẳng hề có phản ứng gì, mà chỉ ngồi lặng lặng một chỗ bế con và nhìn ra chỗ cậu ta và Mạnh Hói đang nói chuyện với nhau. Thấy thế Sơn sượng sùng quay ra mắng Mạnh Hói, nhưng cũng là để cho Ngân nghe thấy. Dừ bố cái đồ điên, cái Ngân nó nhờ mày trở về nhà cha đẻ của nó chứ, sao mày lại trở về đây làm gì hả thằng Mạnh điên kia? Mạnh Hói cười khà khà, dí một ngón tay vào trán Sơn Chập, rồi nói với giọng cợt nhả: Hê hê, tao cứ chở nó về đây đấy, mày định ăn thịt tao hả? Đây là nơi chồng của con nó đang ở, vậy thì đây không là nhà nó thì chỗ nào nữa hả? Cái thằng chập mạch kia. Tao thấy anh tài mù nói đúng quá mà. Thì ra là não của mày bị ẩm thật rồi Sơn Chập ạ. Biết bị Mạnh Hói gài, xong Sơn Chập cũng chỉ biết lầu bầu: Thôi, tao cũng đến mày đấy Mạnh Hói ạ. Tao cứ tưởng là mỗi mình tao chập chang mà thôi, nhưng giờ tao mới biết là mày còn dở hơi hơn cả tao. Đúng là điên hết mẹ phần của thiên hạ rồi. Biết là bạn mình nói kháy, nhưng Mạnh Hói vẫn cứ tỏ ra bơ lác như không nghe thấy gì, rồi hất hàm một cách tự nhiên: Thôi, có gì tí nữa hai đứa chúng mày tự xử đi nhá. Bây giờ muộn rồi, tao phải về đây. Không là con sư tử nhà tao lại tưởng tao tạt té ở đâu thì chết dở. Nói xong Mạnh Hói xăm xăm đi ra chỗ xe của mình. Thấy vậy Sơn cũng đi theo ra, định bụng sẽ đưa Mạnh Hói ra tận cổng. Ai ngờ vừa đưa được một đoạn, ông bạn kia đã dừng vội và kéo Sơn lại gần. Mạnh Hói móc ví, dúi cho bạn 5 triệu rồi ghé tai thì thào: Này Sơn Chập này, hôm nay cũng muộn quá rồi nên tao cũng không kịp nói nhiều. Mấy hôm nữa mày lựa bữa nào vợ mày được nghỉ, mày bảo vợ mày làm mâm cơm rồi alo. Tao sẽ đưa vợ mày và 5 con vịt rời nhà tao xuống ăn bữa cơm đoàn tụ với hai vợ chồng mày. Cứ thế nhá, nịnh vợ cho khéo vào, đừng có làm tao mất mặt đấy. Sơn còn chưa kịp nói năng gì thì thằng Mạnh Hói đã lên xe và phi mất hút. Đợi cho xe của Mạnh Hói đã đi khuất dạng, Sơn mới quay lại đóng cổng và lững thững đi vào nhà. Lúc này cu Quyền đã ngủ say lắm rồi. Thấy Sơn từ ngoài đi vào, Ngân cẩn thận ghép lại màn cho con, rồi đi ra bên cạnh nhẹ nhàng hỏi Sơn: Anh có ăn gì nữa không để em còn đi nấu? Chứ lần nào anh đi ăn cỗ mà chẳng làm khách, có bao giờ anh chịu ăn uống gì đâu, toàn rượu bia là chính. Mà thôi, em nói dứt khoát là anh phải ăn, chứ không đêm lại đói thì còn ngủ nghê gì được nữa. Mặc dù Sơn đã cố tình nói dối là đã ăn no từ trước rồi, nhưng Ngân cứ mặc kệ, vẫn đi vào bếp lục chạn, lấy một gói mì tôm ra đem ngâm với nước sôi, rồi bê ra cho cậu ta. Thật ra thì trong suốt buổi liên hoan ở nhà Mạnh Hói, Sơn có ăn gì đâu, nên giờ bụng lõng bõng toàn rượu với bia. Thế là đang đói, cậu này bê bát mì làm luôn một lèo đến hết sạch cả nước lẫn cái. Có lẽ trong cuộc đời chưa bao giờ Sơn được ăn một bát mì không người lái mà lại thấy ngon như thế. Đợi Sơn Chập ăn xong, Ngân lấy nước nóng cho cậu ta uống, rồi quay ra quét dọn nhà cửa. Vừa dọn dẹp, cô ấy vừa nhẹ nhàng trách Sơn là chỉ mãi đàn đúm và chơi bời mà không bao giờ chịu lo cho bản thân. Dọn nhà xong, Ngân lại hì hục lôi cả đống quần áo bẩn của bố con Sơn vừa mới thay ra, đem ra bờ giếng lọ mọ ngồi giặt. Thấy thế Sơn cũng theo ra bảo với Ngân là cô này cứ để đấy vào ngủ với con, còn quần áo thì để mai rảnh rỗi rồi cậu ta tranh thủ tự giặt là được rồi. Nghe Sơn nói như vậy, Ngân bụm miệng cười rúc rích bảo: Thôi để em, anh vào ngủ với con đi, chứ anh thì giặt giũ cái gì, chắc là đợi đến mai lại gọi ông bà nội đến để giặt hộ chứ gì. Biết là có gàn nữa thì Ngân vẫn cứ làm, nên tiện đà Sơn cũng ngồi luôn ở đấy, vừa hút thuốc vừa ngồi nhìn Ngân giặt quần áo. Đã lâu lắm rồi Sơn mới có thời gian để ý đến sắc diện của vợ. Dạo này có vẻ Ngân gầy và hốc hác đi nhiều, mặt mũi đen sạm, mái tóc xơ xác và đôi bờ vai thì trũng sâu như hai cái giếng.
Còn cặp mắt thơ ngây mộng mơ ngày trước thì đã trở nên thâm quầng vì mất ngủ. Những hình ảnh đáng thương đó cứ chập chờn hiện ra dưới ánh điện mờ đục và đầy khói thuốc, cứ liên tục đập vào mắt Sơn như một lời trách móc giận hờn của một người đàn bà bé nhỏ phải chịu biết bao đau thương vùi dập của cuộc đời. Tự dưng Sơn thấy thương Ngân vô cùng, rồi thì không hiểu là vì khói thuốc hay là vì cảm giác ân hận, vì vừa nhận ra là mình đã quá ngu dại nên mới khiến cho vợ con phải chịu cảnh đói khổ và u uất như thế. Quá khứ bỗng hiện lên, từ từ chậm chạp lướt qua mắt Sơn, y như một bộ phim quay chậm. Ở đó có hình ảnh bố Sơn đang sững sờ kinh ngạc khi lần đầu tiên trong đời nhìn thấy con bị bắt. Rồi hình ảnh mẹ Sơn rơi lệ rồi gục xuống đất ngất đi khi con trai bị tòa tuyên án 9 năm tù. Rồi hình ảnh Ngân bụng mang dạ chửa thui thủi nấu ăn trong căn nhà trọ tồi tàn. Cùng với đó là hình ảnh của những bữa cơm chan bằng nước mắt của hai vợ chồng Sơn. Rồi cảnh vợ con Sơn nằm thiêm thiếp trên băng ca trong lúc chờ cậu ta mang tiền lên để làm phẫu thuật. Còn nhiều và nhiều lắm. Những cảnh tang thương mà Sơn đã vô tình đem đến cho bố mẹ, vợ con và người thân của mình. Sơn bỗng cảm thấy xót xa, ân hận, thương bố mẹ và vợ con vô cùng. Tim Sơn bỗng như ai đó bóp chặt, chợt đau nhói lên như vừa bị đâm. Một cảm giác kỳ lạ chợt dâng lên trong tâm thức. Đột nhiên Sơn cảm thấy vô cùng căm hận con người trước đây của mình. Nước mắt Sơn bỗng nhiên ứa ra chảy tràn xuống mặt, khiến cho Sơn phải giả vờ quay sang phía khác để giấu không cho vợ biết là mình đang khóc. Một lúc sau, sợ Ngân nhìn thấy cảnh mình đang tỏ ra yếu đuối như đàn bà, Sơn lấy lý do là tìm bật lửa để hút thuốc, lẩn vội vào trong nhà. Vào đến bên trong, cậu ta len lén bỏ lên giường, nằm ôm cu quyền mà tự chảy nước mắt. Giặt xong, Ngân lặng lẽ đi tắm rửa, rồi mặc tạm quần áo của chồng, vì quần áo của Ngân vẫn đang để hết ở nhà ngoại. Xong xuôi thì cũng muộn lắm rồi, cứ tưởng Sơn và con đã ngủ say, Ngân bèn rón rén tắt điện, rồi nhẹ nhàng chui vào màn, khẽ khàng nằm xuống ở bên cạnh chồng. Hai người họ cứ im lặng nằm bên nhau như thế rất lâu. Đột nhiên, Ngân choàng tay ôm ghì lấy Sơn từ phía sau rồi khóc. Sơn cũng quay lại ôm chặt lấy vợ mình mà thổn thức. Một lúc sau, Ngân thì thào hỏi Sơn sau làn nước mắt: "Anh nói đi, anh còn yêu em nữa không? Còn thương em và con của mình nữa không?" Thực sự là vào lúc ấy, Sơn cũng không biết trả lời vợ như thế nào nữa, nên cũng chỉ biết ứa nước mắt và ôm chặt cô ấy vào lòng, rồi âu yếm đặt lên môi người vợ yêu dấu một nụ hôn dài như vô tận. Hôm sau, Sơn dậy rất muộn, mở mắt ra đã thấy hai mẹ con Ngân đang nấu cơm trưa. Ăn uống và nghỉ trưa xong, đầu giờ chiều, Sơn đèo hai mẹ con về nhà để báo cáo với ông bà nội. Mẹ Sơn thì khỏi phải nói, chưa cần nói gì thì đã gật đầu đồng ý luôn. Còn bố Sơn thì vẫn như vậy, vẫn như mọi khi, lại vẫn chỉ lạnh lùng tuyên bố một câu xanh dờn: "Tôi không can thiệp vào chuyện của vợ chồng anh chị cứ tự làm tự chịu. Nhưng tôi chỉ yêu cầu phải yêu thương, nuôi nấng và dạy bảo cháu tôi nên người. Chứ đừng để sau này nó mà giống như thằng bố nó là không được với tôi đâu đấy." Thế là vợ chồng Sơn chính thức đang gương vỡ lại lành từ hôm đấy. Tuy sau đó bố vợ Sơn còn phản đối khá lâu vì còn ấm ức chuyện cậu này quậy tung nhà ông ngoại bữa trước. Nhưng rồi đến cuối năm 2015, khi đứa con thứ hai của Sơn ra đời, thì rồi vì thương con thương cháu nên lâu dần ông ngoại cũng từ từ nguôi đi. Sau đó vợ chồng Sơn cũng phải cố gắng mãi, thì đến năm 2016, nhờ sự giúp đỡ của hai bên nội ngoại và vợ chồng Mạnh Hói, vợ chồng Sơn mua được một căn nhà nhỏ ở giữa làng, gần hai bên nhà nội và ngoại. Kể đến đây, Sơn hồ hởi quay sang khoe với tôi: "Em dở cưa sừng làm nghé, làm kỹ thuật ở một công ty xây lắp lớn ở ngoài Đầm Hà. Còn bà xã em thì thay chân của mẹ em, làm nhân viên phòng thủy lợi huyện. Bây giờ hai cháu nhà em cũng đều đã lớn cả rồi, ngoan và học giỏi phết anh ạ. Tí nữa gặp anh, chắc vợ em sẽ vui lắm đấy."
Cô ấy vẫn nhắc đến anh và Mạnh Hói luôn mà. Vợ chồng em vẫn nói chuyện với nhau. May mà em còn có những người anh em tốt như anh, như thằng Mạnh Hói, nên vợ chồng em mới có được như ngày hôm nay. Nói tới đây Sơn Chập bật cười sảng khoái. Tôi cũng bật cười theo, để hòa cùng niềm vui nhỏ bé của đứa em. Trời cũng đã tối dần, mưa cũng đã ngừng rơi, và mặt trăng đang chiếu sáng tinh cầu. Đèn trong những ngôi nhà ở bên đường cũng đã bật sáng, hệt như đang mời gọi, chào đón mọi thành viên trong gia đình trở về đoàn tụ sau một ngày dài lao động vất vả. Tôi nhẹ nhàng nhấn ga cho cái xe chạy nhanh hơn, để nhanh chóng đưa Sơn về với mái ấm yêu thương của mình, nơi mà vợ và các con của Sơn đang nóng lòng trông ngóng, chờ đón người chồng, người cha của họ vừa đi xa trở về sau tháng ngày dài xa cách. Quý vị thân mến, cuộc đời giang hồ đã dạy cho Sơn và những người như anh nhiều bài học đau đớn. Nhưng cũng chính từ những nỗi đau đó, Sơn mới nhận ra được giá trị thực sự của tình yêu và gia đình. Những vết thương thể xác có thể lành, nhưng vết thương tâm hồn, sự cô đơn và cảm giác bị xã hội ruồng bỏ mới thực sự là nỗi đau khôn nguôi. Trong những đêm dài tưởng chừng không lối thoát, khi quá khứ đen tối đè nặng lên đôi vai, thì chính tình yêu của Ngân, tiếng cười của con trai và sự quan tâm chân thành từ bạn bè đã sưởi ấm trái tim Sơn, kéo anh khỏi bờ vực tuyệt vọng. Hạnh phúc đôi khi không đến từ những điều lớn lao hay vĩ đại, mà lại giản dị và gần gũi đến không ngờ. Đó là giây phút được ôm con vào lòng, là cái nắm tay động viên của người vợ giữa những ngày khó khăn, hay chỉ đơn giản là bữa cơm đạm bạc quây quần. Những điều tưởng chừng bình dị ấy lại chính là nguồn sức mạnh vô giá, giúp Sơn nhận ra giá trị thực sự của cuộc sống. Hơn tất cả, Sơn đã hiểu rằng hạnh phúc không phải là thứ xa vời mà ai cũng khao khát tìm kiếm. Nó ở ngay trong những khoảnh khắc nhỏ bé, bình yên, khi được sống trong tình yêu thương của gia đình. Chính sự sẻ chia, thấu hiểu và những bàn tay chìa ra đúng lúc từ bạn bè, họ không chỉ giúp đỡ về mặt vật chất, mà còn truyền cho anh niềm tin vào những điều tốt đẹp vẫn còn hiện hữu trong cuộc đời. Những người bạn chân thành sẽ luôn sẵn lòng đưa tay ôm lấy ta, động viên ta khi vấp ngã, giúp anh thoát khỏi bế tắc, tìm lại giá trị của chính bản thân mình và vững vàng bước tiếp. Câu chuyện của Sơn là lời nhắc nhở cho tất cả chúng ta rằng hạnh phúc thực sự không nằm ở vật chất hay danh vọng, mà ở tình yêu và sự gắn kết gia đình. Khi được sống giữa vòng tay của vợ con, gia đình, bè bạn, mỗi con người đều có thể tìm thấy lẽ sống, sức mạnh để vượt qua mọi bão giông, và hơn hết là cảm nhận trọn vẹn sự ấm áp của hạnh phúc đích thực. Quý vị thân mến, quý vị vừa nghe xong truyện ngắn Trở về từ lầm lỗi của tác giả Đức Bình. Sau khi nghe xong bộ truyện này, quý vị có suy nghĩ như thế nào? Hãy để lại bình luận để Lúa Vàng và tác giả cùng được biết nhé.